Gần 20 năm kinh nghiệm trong ngành đèn LED trang trí, tôi trải qua rất là nhiều cái trải nghiệm, những thực tế. Tôi đã làm những cây cầu, những tòa nhà và tiếp xúc rất là nhiều loại LED. Tôi có rất là nhiều kinh nghiệm ở trong lĩnh vực đèn LED và những chia sẻ của tôi là thật sự hữu ích, mong các bạn đón nhận. Nếu các bạn có duyên với tôi sẽ truyền nghề hết tất cả những gì tôi biết được cho các bạn hoàn toàn miễn phí. Xin chào tất cả các bạn. Thì video hôm nay sẽ chia sẻ cho các bạn một cách sửa đèn LED mà tất cả ai cũng sửa được hết. Tôi sẽ hướng dẫn cho từ cao đến thấp và các bạn nào cũng hiểu và làm được. Nói chung ai cũng sửa được hết. Đặc biệt các bạn mà có tay nghề, các bạn sẽ hiểu nhanh hơn, và chưa có tay nghề cũng vẫn làm được. Nào, hãy đi với tôi sửa. Nhẹ nhẹ. Cái này á, tôi đợi nhà tôi ngủ hết rồi tôi mới tháo ra. Không thì mẹ la. Đợi mọi người ngủ hết rồi tháo ra thí nghiệm cho các bạn xem. Còn cái này nè, cái này là mình mua mới luôn nha các bạn. Mua mới luôn nha, 100 mấy luôn á. Đây là cái chui điện. Cái chui điện này cắm vào cái máng đèn. Nó có 3 cọng dây. Để xác định được cọng dây nào vô điện thì các bạn loại trừ một cọng dây, đó là màu vàng. Màu vàng nó nối với sườn. Mình bỏ. Mình không có xài nó. Còn hai cái này á là mình đấu vô điện 220 nha các bạn. Nhớ. Tiếp tục băng băng keo đó lại. Rồi, cắm vào điện cho nó sáng lên. Các bạn biết không, đây là một cái bóng đèn mới thì đương nhiên nó sáng rồi. Còn khi mà chúng ta làm nó hư thì chúng ta bắt đầu nó sửa nó mới là quan trọng. Còn đây là một cái bóng đèn mà mình mới vừa tháo. Mình mới vừa tháo ở trong nhà ra. Các bạn nhìn thấy rõ không? Thấy rõ ràng đúng không? Giống như cái bóng đèn kia thôi. Đó. Nó sáng mờ mờ ha. Các bạn nhìn thấy rõ ràng không? Đây là một cái bóng đèn đã bị mờ, đã bị bệnh. Và hôm nay video này tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn sửa một bóng đèn mờ, độ chế cho tất cả các loại đèn. Và ai cũng có thể làm được. Không tốn tiền, chỉ vài ngàn thôi. Hoặc là lấy bộ nguồn của nó, chế tạo lại cho nó. Thật đơn giản. Và các bạn hãy xem video này. Mình sẽ giảng từ cao đến thấp để làm hài lòng các bạn. Và tôi xin chào tất cả các cô chú bác anh chị, dì cậu mợ và các đồng chí thân mến. Tôi là một người tự học nghề lập nghiệp. Và qua quá trình 30 mấy năm trời trong nghề, tôi có những phương pháp và có những kinh nghiệm để mà sửa chữa sao cho đơn giản nhất mà ai cũng có thể làm được. Tôi mong rằng video của tôi sẽ được đón nhận từ các bạn. Nếu các bạn có những đóng góp xây dựng tích cực, xin hãy bình luận bên dưới. Tôi hoàn toàn ghi nhận những ý kiến chân thành của các bạn. Video này khá dài bởi vì nó chứa đựng rất là nhiều tuyệt chiêu và rất là nhiều thí nghiệm ở trên đây. Đặc biệt là diễn giải rất là tận tình và chi tiết để các bạn là người mới, một người bình thường, một người dân bình thường vẫn sửa được bóng đèn và có thể làm nên kỳ tích mà bao nhiêu lâu nay các bạn không làm được. Còn nếu các bạn là thợ
thì các bạn có thể bỏ qua video này. Nếu bạn không có thời gian để xem video quá dài thì các bạn có thể vào nội dung hoặc là phần bình luận của tôi. Tôi có để một phân đoạn. Những phân đoạn đó các bạn bấm vào để mà xem những chủ đề mà các bạn cần phải xem trong đoạn video. Tôi mong rằng được làm hài lòng cho các bạn. Và video của chúng tôi có phụ đề. Các bạn có thể xem phụ đề để hiểu rõ hơn. Trong kênh có nhiều bài giảng cao cấp hơn. Có nhiều ngành nghề kiếm rất nhiều tiền. Tôi để ở chế độ không công khai. Và nếu muốn xem được thì các bạn phải đăng ký. Đăng ký mới xem được. Phải là những người bạn của tôi. Rồi, chúng ta hãy bắt đầu sửa chữa. Cái đèn máng này có 2 cái lỗ. Trong 2 cái lỗ đó có 2 con ốc. Muốn vặn được con ốc này, tua vít phải nhỏ. Bên trong có 2 cọng dây nối liền với 2 cái chấu. 2 cái chấu này là điện 220 vào. Nó cho phép dao động từ 90V đến 230V. Bên trong có một thanh led. Bởi vì đây là cái đèn mới mua nên nó rất là mới. Sau khi tháo ra, các bạn thấy một bộ nguồn nằm bên trong. Và bắt đầu thí nghiệm đầu tiên. Tôi sẽ cắt bộ nguồn này ra. Và bây giờ tôi sẽ khám phá bên trong. Đây là thanh led. Thanh đèn led này nó sẽ phát sáng khi chúng ta cấp điện vào. Tôi tháo ra. Bộ nguồn này tôi sẽ cắt ra. Video này khá dài, nhưng chứa đựng rất là nhiều tuyệt chiêu, nhiều bí quyết và nhiều mẹo để chúng ta sửa chữa được bất kỳ một cái loại đèn nào các bạn cũng có thể sửa được. Tôi cam đoan rằng các bạn xem video này, các bạn sẽ sửa được tất cả các loại đèn nếu các bạn áp dụng đúng theo tôi. Những cái đèn này là mới và đèn cũ bị bệnh, bị hư. Tôi sẽ thí nghiệm cùng một lúc cho các bạn xem. Nếu các bạn là kỹ sư, nếu các bạn là kỹ thuật cao, các bạn muốn xem thì các bạn có thể xem vào phân đoạn sẽ hiểu hơn. Bộ nguồn này có nhiều linh kiện hơn những bộ nguồn trước đó. Có tụ lọc nguồn, có cuộn biến áp, có tụ chống nhiễu, có IC dao động, có cầu diode. Đây là IC dao động và có tụ lọc và tụ dập xung. Các bạn nhìn thấy đèn này là đèn 1m2, 18W. Điện thế vào là từ 85 đến 260V. Nó dùng chip LED ở đây là 2835. Và thanh LED này là 96 con LED. Nó được mắc nối tiếp và song song. Tôi gỡ nó ra. Tôi quay lại cái quá trình tôi thử nghiệm và nghiên cứu
Và cuối cùng đúc kết cho các bạn làm và gập khuôn theo là được rồi. Thì các bạn xem những đoạn này để tham khảo. Đây là bóng đèn mà tôi đã tháo ở nhà tôi ra. Nó đã bị hư do vấn đề mờ. Thì qua quan sát các bạn thấy bộ nguồn cũng đang hoạt động, nhưng dòng áp đưa ra không đủ để cấp cho LED. Một kinh nghiệm của tôi đó là những mạch nguồn driver này của Trung Quốc thì con IC dao động không thể nào kiếm có, rất là hiếm. Và cuộn biến áp cũng vậy. Thì để chi phí thay cho một cái bộ nguồn này rất cao, nên các bạn phải dùng theo phương pháp này là an toàn và ít tốn kém nhất. Và đèn của chúng ta sửa xong rồi, chúng ta có thể dùng để làm sơ cua. Đây là một phương pháp hoán đổi. Tôi lấy bộ nguồn của đèn máng đang sử dụng tốt và đưa vào trong thanh LED để kiểm tra cái bóng đèn mà vừa bị hư, bị mờ, xem nó có phải thật sự là hư LED hay là hư bộ nguồn. Trong phương pháp sửa chữa, đây gọi là phương pháp so sánh. Mình lấy cái tốt để mình so sánh những sản phẩm đang bị hư hỏng của mình. Lập tức đèn sáng lên. Đèn sáng lên rất ổn định, chứng tỏ thanh LED của cái đèn này không bị hư. Và tôi xin nhắc lại, đây là những phương pháp thí nghiệm để cho các bạn hiểu thêm. Ở cuối video mình sẽ cho các bạn gập khuôn, làm theo, cứ thế mà làm theo tất cả các loại đèn đều sửa được như nhau. Thì ở đây mình biết bộ nguồn này đang bị hư. Nhưng mà để chi phí đi mua những cái con linh kiện này để mà các bạn thay được cho nó chạy ổn định như ban đầu thì nó rất là tốn kém. Hoặc là các bạn mua không có linh kiện trên thị trường luôn. Các bạn ra Nhật Tảo mua cũng không có luôn. Và tôi đã từng sửa gần 1000 cái đèn tiếp như thế này và không có kiếm được con IC dao động hoặc là cái cuộn biến thế. Mỗi cái nó hư đều khác nhau. Tiếp tục tôi dùng biện pháp hoán đổi. Lấy bộ nguồn này thay vào cái đèn mà tôi mới mua về. Hàn vào cộng và trừ. Sau đó cấp nguồn điện 220 vào cho bo mạch. Cắm điện lên. Các bạn thấy đèn rất là mờ, ánh sáng rất là mờ nhạt. Chứng tỏ là cục nguồn này đã bị hư. Các bạn đậy lại thấy mờ nhạt lắm. Vì video này là hướng dẫn cho những người không biết sửa, không biết gì hết, vẫn sửa được. Thì đây là một cái biện pháp hoán đổi để cho các bạn hiểu thêm. Đây là một cái bo nguồn của đèn LED bị hư. Thì các bạn nhìn thấy cái con tụ mà to to đó, đó là con tụ lọc nguồn chính. Nguồn này cung cấp ra là khoảng 74V để cung cấp cho đèn LED. Còn cái tụ này nè, cái tụ màu đỏ này nè. Tôi gỡ cái tụ màu đỏ ra. Cái tụ màu đỏ đó là cái tụ đó để cản dòng điện từ điện thế 220 hạ áp xuống và qua điện trở để biến ra một cái điện thế rất nhỏ 5V cung cấp cho con IC dao động. Cái con IC đó là được cung cấp bởi một điện thế là 5V. Thì nó qua cái tụ này và nó giảm áp xuống còn 5V thôi, qua điện trở nữa. Thì cái tụ này là 104 400V. Cái tụ nhỏ này nè là cái con tụ để lọc nguồn của IC. Cái con IC muốn hoạt động thì nó phải có nguồn, mà có nguồn thì phải có cái tụ đó để lọc chịu tín hiệu. Tôi bỏ ra luôn.
Tụ này các bạn thấy là 10 microfarad 50V. Rồi đây là cái cầu diode. Sau khi đây là cái cầu diode, sau khi được điện 220 nắng ra thì nó đi cái đường mạch này, các bạn thấy nè, đường mạch qua cái dấu chấm này nè, các bạn lật lên ở bên kia thì nó sẽ có một cái đường mạch chạy dài qua bên đây, là gắn vào cái tụ cực âm của cái tụ lớn. Cái tụ lớn này, cái tụ là lọc nguồn toàn bộ hệ thống của mình nha các bạn, lọc nguồn. Nên có một cái kinh nghiệm nữa là các bạn nhìn cái con tụ đó, cái chỉ số volt ở trên đó đó, thì chúng ta có thể đánh giá được là cái mạch điện ở đó nó chạy bao nhiêu volt, có nghĩa là dự đoán thôi nha, dự đoán thôi. Đó, tụ này là 100V thì cái mạch điện có thể là 90V đổ xuống. Thì mạch điện của chúng tôi thì đo rồi, nó khoảng 74V cho cấp cho mạch led thôi. Cái con điện trở mập mập ú ú đó là cái con điện trở cản dòng điện, và nó cũng là điện trở cầu trì luôn. Khi có chạm chập thì con điện trở đó nó sẽ tắt đi, nó làm cho mạch điện mình không bị cháy, nó không bị nổ. Đó, nó tránh tình trạng là bị chạm chập hỏa hoạn. Rồi sau khi tôi tháo ra hết tất cả các linh kiện và tôi có thể chế biến lại một cái mạch nguồn từ cái mạch nguồn cũ này. Các bạn nhìn thêm nha, tôi sẽ câu vào điện 220. Điện này là điện thế 220 đi vào nha các bạn. Sau đó tôi câu ngõ ra, đó là cọc trừ vào đèn led. Còn cái dấu cộng á, tôi sẽ câu ở đây. Tại sao tôi câu ở đây các bạn biết không? Tại vì đây là đầu ra của cầu nắng diode. Có thể câu ở đây được, và câu bên kia cũng vẫn được. Nhưng tôi phải nối một cái cọng dây từ bên này qua bên kia. Có như thế thì cái tụ lọc mình nó mới ăn với dòng điện được. Và cái ngõ ra này là khoảng điện áp mà tùy thuộc vào cái tụ của chúng ta gắn nối tiếp. Rồi, cái công việc, cái bo này đơn giản thôi, mình sẽ chế lại cho các bạn xem luôn. Và mình sẽ đo cái dòng của nó, mình có đồng hồ đo mà. Đo cái dòng của nó như thế nào. Có bạn bảo là cái bóng đèn nó mờ lắm. Không phải đâu. Tôi sẽ đo công suất cho các bạn. Và lấy cái tụ này nè, cái tụ hồi nãy mình tháo ra đó là 104 đó. Mình thắp sáng thử xem coi nó có sáng hay không. Cái video này hướng dẫn và cũng là thí nghiệm cho một cái bạn ở trên đó bình luận ở bên trên bài là sửa bóng đèn led chỉ một cái tụ, là cách đây 2 ngày tôi đã đăng video đó và các bạn bình luận bên đó để trả lời câu hỏi cho bạn luôn. Thì cắm điện nha các bạn. Đèn sáng lên, nhưng đèn sáng lên ở lúc này rất mờ, đúng như là bạn kia nói. Cái bạn kia nói là nó chỉ có vài watt thôi, thì đúng, chính xác. Đèn còn mờ nhưng vẫn xài được nha các bạn. Nếu các bạn nào ở dưới vùng quê mà bí quá, các bạn khó thể nào làm được điều này luôn, thì đèn nó cũng vẫn sáng cho các bạn luôn. Rất là sáng, nhưng mà nó không có đủ công suất. Ví dụ như cái đèn này là 20W thì nó chỉ sáng có 12W hoặc là 10W thôi. Để được tối ưu công suất nó thì các bạn phải gắn cái tụ to hơn. Đây là cái tụ to hơn. Cái tụ này cách đây 2 ngày tôi đã làm một cái video để giúp cho các bạn sửa tất cả các loại đèn led luôn mà vẫn được. Thì qua cái video này thí nghiệm xong rồi thì tôi sẽ đúc kết lại hết cho các bạn, là chỉ gặp khuôn mà làm thôi. Đèn led nào hư có đâm ra, thay vì mình dục mình bỏ, còn mấy mua cái bộ nguồn khác thì nó đắt tiền lắm. Còn nếu không thì các bạn sẽ áp dụng theo phương pháp này thì các bạn sẽ sửa được cho tất cả các loại đèn led luôn. Mà an toàn, thậm chí các bạn xài 5 năm cũng chưa hư. Và tôi đã làm rồi. Đơn giản thôi, cái công suất của cái đèn này nó 20W thì mình hạ xuống còn 15W thì nó xài biết chừng nào nó hư. Cắm điện vào. Rất sáng nha các bạn.
Rất sáng, để tôi tắt đèn cho các bạn xem. Và rọi thực tế cho các bạn xem, rất sáng. Và sẽ đo đạt bằng đồng hồ đo ampere kìm cho các bạn xem luôn. Cái này là video thí nghiệm để cho các bạn người mới tin tưởng để mà xem video, để mà xem kênh. Còn các bạn vào comment là bên dưới là có đóng góp kênh, thật sự là mình rất là vui. Mình rất là vui. Nhưng mà có nhiều bạn là bình luận rất là tiêu cực. Nhưng mà cũng ghi nhận những bình luận tiêu cực đó để mình thấy được những cái mà mình làm cho khán giả hài lòng. Rồi các bạn thấy không? Rất sáng. Cực kỳ sáng luôn. Sáng như một cái đèn mới. Nhưng mà cái đèn này 18W thì nó chỉ sáng được có 15W thôi nha các bạn. Chỉ khoảng 15W thôi. Rồi tôi gọi cho các bạn sấy nè, xung quanh cái phòng nè. Là không như bạn ấy nói là chỉ có vài watt làm sao mà sáng được. Đó, nó rất là sáng. Và đây là thí nghiệm để cho các bạn và những người mới, những người chưa biết gì hết, để xem, để hiểu, để phân tích thôi. Chứ còn cuối video tôi sẽ tổng kết, đúc kết lại các bạn. Chỉ thế mà làm thôi. Cái đèn nào cũng chơi một kiểu thôi. Rồi cái đèn này mình hàng vô nha các bạn. Hàng vô. Bây giờ cái thí nghiệm thứ hai để cho các bạn dễ hiểu nè. Cái này làm thiệt luôn rồi chứ không có thí nghiệm nữa. Thì ở trong cái đèn led ra nó có một cái chấu là cộng và trừ. Thì đấu vô y xì như cái cũ đó. Cái bo nguồn nó y như cái cũ đó. Rồi điện 220 là 2 dây to đó. Rồi mình chỉ cắm điện vô thôi. Nếu cắm điện nó không sáng thì bây giờ làm cho nó sáng bằng cách này. Tôi tháo cái dây điện này ra. Rồi, bước đầu tiên nha, các bạn chú ý nè, này gần tới đoạn kết rồi. Tháo dây điện này ra. Lấy cái tụ hàng vô. Đây là cái bo nguồn mà bị hư nha các bạn. Bị hư nha. Còn nếu còn xài được thì các bạn xài, chứ đừng tội vạ gì mà mình đem cái tụ mình hàng vô. Rồi các bạn hàng cái tụ vô. Tụ này là tụ 105 nha các bạn. Tụ 105 bi 400V. Phải là 400V. 200V là nó nổ. Nó không có chịu đựng nổi. Rồi các bạn nối tiếp với một cái sợi dây điện vô là để cắm 220 đó. Bây giờ bắt đầu cắm nha. Nè các bạn hãy quan sát nè. Bây giờ cắm nè. Nếu mà nó không lên thì mình xử lý sao. Mà nếu mà nó lên mình xử lý sao. Mà chắc chắn luôn cái bo nguồn này nó không có lên rồi. Rồi bây giờ mình cắm điện lên nó không lên. Đó các bạn thấy nó đâu có sáng đâu. Tại vì cái bo nguồn nó bị hư rồi. Bây giờ tôi tháo ra. Các bạn nhìn kỹ công đoạn này nè. Tháo cái dấu cộng ra. Tháo cái dấu cộng ra. Cái dấu cộng này từ ở bên cái biến áp đó. Nhưng mà mình tháo ra. Rồi mình hàng lên ngay cái chấu này nha các bạn. Nếu các bạn mà không có biết chỗ nào thì các bạn hàng ngay chỗ cái đầu của con tụ á. Đầu dương của con tụ đó. Rồi các bạn hàng một cái cây đi qua. Đi vô cái đầu dương của con tụ. Rồi cắt tỉa nó. Rồi các bạn thấy không? Rồi lúc này các bạn cắm điện nè. Lập tức đèn rất là sáng. Sáng lắm các bạn. Không phải vài watt đâu. Tôi sẽ đo thẳng chứng cho các bạn luôn. Sáng cực kỳ sáng. Nhưng mà đèn này nó sáng khoảng cỡ 15-16W thôi. Nó rất là bền. Còn bình thường mình đốt cái đèn á, mà nó 20W thì nó, hoặc là 18W thì nó xài một thời gian sau thì nó hết công sức của nó rồi. Ví dụ như một con trâu mà các bạn cho nó làm một ngày 18 tiếng. Bây giờ nó bị xỉm mệt mỏi và nó kiệt sức. Còn con trâu mà các bạn cho nó nghỉ ngơi làm ngày 4 tiếng hoặc 8 tiếng thôi thì nó rất là khỏe. Thì cái đèn này cũng vậy thôi. Các bạn thay vì nó xài là 74V, bây giờ mình hạ xuống chỉ còn 68V thôi. Là nó sáng rất là lâu năm. Nó tuy là cái độ sáng nó giảm một tí xíu. Nhưng mà đèn này là mình sửa mà. Mình sửa mà mình đòi hỏi nó cũng giống như mới thì cũng không được. Và ở đây video này hướng dẫn cho người mới. Còn các bạn có nhiều cái thắc mắc, thì hãy bình luận hỏi riêng cho tôi cũng được đó. Zalo của tôi là 0888824091. Và nếu các bạn mà muốn về cao cấp hơn thì các bạn đăng ký kênh rồi sẽ hiện các bạn mà đăng ký kênh thì sẽ tự hiện ra những cái mục không công khai của tôi đó. Thì các bạn xem những bài giảng cao cấp hơn.
và khó hiểu hơn. Lúc đó các bạn sẽ thấy không hiểu gì hết. Tại vì lúc trước á, là cách đây 4-5 năm trước á, mình đăng bài lên không có ai xem hết các bạn. Tại vì có một số người xem thôi à. Còn các bạn xem không hiểu. Tại vì nó cao quá, nó lập trình rồi nó đủ thứ chứ á. Nên ví dụ như làm một cái ngôi sao cho nhà thờ, mỗi năm á tôi làm một ngôi sao, tới Noel nào cũng làm ngôi sao á, thì đăng video lên hướng dẫn á, ta coi ta không hiểu. Nên mình mới quyết định lại là làm cái gì mà cho mọi người hiểu, anh em hiểu hết thì người ta sẽ like và sẽ share cho mình. Thì mình sẽ đi con đường đó. Nếu các bạn là kỹ sư, nếu các bạn là người đã làm nghề chuyên nghiệp rồi thì các bạn thông cảm cho mình nha. Thông cảm cho mình. Rồi, nếu các bạn muốn tăng độ sáng lên, nè tôi nhắc lại nè, các bạn tăng độ sáng lên thì tôi làm một cái thí nghiệm như thế này, tôi cặp thêm một cái tụ nữa. Tụ này cũng là 105 và cặp thêm luôn. Cặp thêm để cho nó như thế nào các bạn thấy nè. Rõ ràng là ánh sáng nó tăng lên một bậc. Tại vì khi các bạn hiểu một điều nè, các bạn là tay ngang là sữa mò rồi đó, các bạn hãy hiểu một điều nè. Những con tụ á, mà nối song song với nhau thì nó tăng lên uy lực gấp 3, gấp đôi, gấp lên gấp đôi của nó. Các bạn nghe kỹ nha. Tụ mà nối song song thì nó tăng lên uy lực gấp 3, gấp 4 của nó. Còn điện trở mà gắn song song á thì nó lại giảm xuống, công lực của nó là giảm xuống. Ví dụ 1 kg mà nói thêm 2 con song song nó là còn có 500 ôm thôi. Đó, hoặc là 500 ôm nói song song là còn 250 ôm, là nó chia cách nửa vầng trăng. Còn cái tụ này nó khác. Tụ, cái ví dụ như cái tụ là 10 bi thì gắn lên vô song song nó là 20 bi hoặc là 20 microfarad. Các bạn nắm ha. Tại vì ở đây là những người mình xem kênh rồi, là những người xem kênh mình là những người bình thường, người dân bình thường, nhiều, rất đông. Các bạn mà kỹ sư, các bạn hiểu biết rồi, các bạn thông cảm cho mình nha. Còn nếu các bạn muốn hiểu thêm thì các bạn hãy đăng ký kênh, rồi nó sẽ hiện ra những cái mục không công khai của mình để cho các bạn xem những bài giảng cao cấp hơn. Và nếu các bạn muốn hỏi hay muốn học hỏi thêm cái gì đó, mình sẵn sàng giúp cho các bạn. Và nếu bây giờ các bạn mà ghét tôi á thì tôi cũng không buồn. Tôi cũng không buồn luôn. Các bạn bấm inline rất là nhiều luôn, inline xuống nhiều, tôi không buồn. Và tôi mong muốn một ngày nào đó tôi sẽ làm các bạn hài lòng, và các bạn sẽ hài lòng. Nếu các bạn muốn gặp tôi cùng các bạn đi uống cà phê để cho các bạn hiểu rõ tôi hơn. Rồi các bạn nè, nắm, tôi bỏ cái cục này ra luôn nè. Hồi nãy nó sáng rồi nha, bây giờ tôi bỏ cái cục driver này luôn nè, để chứng minh cho một bạn. Cách đây 2 ngày tôi làm một cái video, cái video trước á, là tôi làm một cái video là sửa tất cả các bóng đèn chỉ một con tụ thôi. Các bạn tìm lại cái video đó các bạn xem. Thì có một bạn bình luận á là do con tụ nó bị phù mình thay vô thôi. Không phải, cái này là mình độ luôn cái mịt nguồn khác luôn. Bây giờ mình bỏ hết tất cả đó, bỏ luôn tăng phô luôn, mà mình cắm điện nó vẫn lên đèn đó, các bạn thấy không? Và thậm chí tôi cắt bỏ hết tất cả cái linh kiện, chổng chỉ còn một cái cầu diode và một cái tụ thôi, nó cũng sáng nữa. Cái mấu chốt ở đây, những cái thí nghiệm ở đây để cho các bạn xem, và cho những bạn mà kỹ sư mà vừa rồi mới xem đó, để hiểu được là cái video này là tôi hướng dẫn cho những người không biết gì làm, không biết gì hết mà vẫn làm được. Đó là vậy. Mục tiêu của mình là vậy. Tại vì rất là nhiều bà con cô chú bác anh chị đến kênh của mình xem, họ không biết gì hết trơn trọi á, họ chỉ làm theo cái gập khuôn thôi là được rồi. Chứ bây giờ học bài bản điện thử cơ bản, tăng chi to, UI bằng UI kết pha bố xua luôn, nó mệt lắm. Đó, các bạn thấy không? Rất sáng, cực kỳ sáng. Và bây giờ nó đã lên được khoảng là 17-18W rồi, 16-17W rồi đó các bạn. Rồi bây giờ nè, bỏ luôn cái tụ nguồn này luôn nè. Cái tụ nguồn này là cái tụ lọc nguồn của con IC thôi mà. Hồi nãy cũng đã giải thích cho các bạn trước đó rồi đó. Bỏ luôn. Rồi cắm điện lại cho các bạn xem nè. Cái thí nghiệm này nó minh chứng điều gì? Cái thí nghiệm này nó muốn minh chứng một điều là sửa đèn LED
cứu sống một cái đèn led mà ở dưới quê á, ở những nơi vùng sâu vùng xa, các bạn phải nắm những kiến thức này thì các bạn làm nó đơn giản như vậy đó. Thì có phải các bạn có điểm không? Các bạn không có biết. Rồi bỏ cái tụ này luôn, cắm đèn lại, đèn vẫn sáng. Đây là một thí nghiệm minh chứng một điều gì? Minh chứng là mạch nguồn của chúng ta chỉ có một cái tụ kèo thôi, qua cầu diode và một tụ lọc. Tất cả những thứ này đều có ở trên bo mạch luôn. Còn cái tụ kẹo là chúng ta phải mua thôi, nó khoảng 2.000 đồng một con. Rồi rút ra ngoài thanh led luôn. Rồi lúc này các bạn có thể chế tác được cái gì nó cũng được hết. Chế tác cái gì cũng được. Rồi đây là tôi mua một cái đồng hồ luôn. Nói đùa thôi chứ cái đồng hồ tôi mua đã 2-3 năm rồi. Cắm thử cho các bạn xem cái dòng điện nó tiêu thụ. Điện thế tôi cấp vào đó là 226V. Và dòng điện tiêu thụ đó là 0.058. Khi mình gắn một con tụ thì nó là 0.058. Thì ở cái mức dòng này đèn nó cũng rất sáng các bạn. Nhưng mà nó không có hao điện nhiều nha. Các bạn thấy nó không hao điện á. Rồi khi đó các bạn cặp thêm một con nữa. Tôi cặp thêm một con nữa cũng giống vậy luôn. Coi cái dòng điện nó tăng lên hay không. Rồi sau khi kẹp song song hai cái tụ, tôi cắm điện lên. Đèn rất sáng. Thì các bạn nhìn xem là 107mA. mA. Thì nếu mà các bạn nhân 220V thì nó sẽ ra là cũng trên 20W. Còn bây giờ mình làm một cái thí nghiệm nữa. Đó là mình lấy cái mạch nguồn zin của nó đó. Mạch nguồn zin của nó mình mới mua về. Là cái đèn này là tôi đã mua mới nha các bạn. Và mình gắn vào cái mặt nguồn zin của nó coi mình đo. Bây giờ mình có đồng hồ rồi. Mình đo xem cái dòng nó tiêu thụ là bao nhiêu ở cái chuẩn của nó. Thì cái đèn này á, bản thân của nó là xuất xưởng nó ghi thông tin đó là 18W, 96 chip LED. Rồi bây giờ mình cắm lên nha. Đầu tối quá. 0.83, 0.82, 0.82 mà các bạn nhân cho 220 đi. Vậy là cái đèn này là 18W đúng nha các bạn. Là cái nhà sản xuất người ta ghi đúng. Cái này nó dao động từ 0,76 vậy thôi. Nhưng thật ra là nó đúng cái công suất của nó. Giống như là nhà sản xuất cam đoan rằng đèn của họ là chất lượng. Là mình mua cái đèn này 100 mấy chục ngàn, gần 200.000 nữa mà. Thì cái điện thế mình nhân là 226V chứ không phải 220. Nói chung là nó cũng tầm khoảng xê xích đó là 17-18W đó. Thì các bạn nhìn nè, từ 95 cho đến 285V luôn, dao động cái điện thế rất là cao. Dao động một cái điện thế là cái khoảng đó mình có thể mình xài 110 cũng được, 85 điện thế thấp nhất là 85V là nó đã sáng đèn mình rồi. Rồi các bạn thấy là khi mà mình lột tải ra coi mình đo coi điện thế là bao nhiêu V nha các bạn. Hồi nãy là mình nói là 7 mấy V đó. Bây giờ mình cắm lên. Tôi cắm lên đo coi điện thế DC. Đây là điện thế DC của bo mạch nó ra ngoài. Đó là 99V.
Rồi mình lấy một cái bo mạch mà hồi nãy mình thử bên cái đèn mới của mình đó, mình thử qua bên cái bóng đèn mà bị hư coi, để trả về cho mami. Nếu mà mẹo mình á, mà tối đêm nay mà không có thắp sáng được cái đèn này thì coi như là mình bị la luôn. Mình cố gắng mình sửa xong rồi mình cắm điện lên này, sáng nha các bạn, sáng. Các bạn cặp hai con tụ này lại được nè, là sáng. Nhưng mà cái độ tuổi thọ của cái bóng led nó sẽ không kéo dài bằng mình cặp một con tụ nè. Các bạn thấy nè, đo ở cái ngõ ra nó là 6 mấy V nè, 6 mấy V nè. Cái đèn mà cái đèn này, cái đèn tròn này nè, là cái công suất nó bị dối gian nha các bạn. Mình đi mua 18W nhưng mà nó còn có khoảng 16 thôi. Ở đây mình đo đây là mình đo cái bộ nguồn này, nhưng mà mình thực sự mình đã đo trước đó rồi. Rồi tôi lấy đồng hồ kẹp lên coi nó lên như thế nào. Wow, 112 mA. Thì các bạn biết cái này á, cái ampere này nó lên càng cao thì cái đèn mình nó bị tiêu thụ điện nhiều hơn. Cái dòng này nó có quyết định bởi cái công thức tính, đó là B bằng UI cos phi nha các bạn. Cái cos phi này á, ở cái nhà máy sản xuất này mình có một cái kinh nghiệm này cho các bạn nè. Cái chỉ số B trên E á, người ta gọi là cái chỉ số của nhà xuất xưởng đạt tiêu chuẩn của châu Âu, đó là 0.98. Còn Việt Nam mình là 0.86 là xuất xưởng được rồi. Nói chung là Việt Nam mình cái tiêu chuẩn nó không có bằng như thế giới. Nhưng mà muốn qua bên nước, sản phẩm mình đồ điện tử mà nước qua bên thế giới á, thì phải là 0.98 trở lên người ta mới chấp nhận. Là cái cos phi á là phải gần bằng 1 thì cái sản phẩm mình xài nó không hao điện của người ta. Và muốn để thực hiện được cái cos phi bằng 1 thì cái thiết bị của bạn phải gắn rất là nhiều tụ lọc, phải gắn rất là nhiều cái xử lý mạch RLC chẳng. Cái này nói sâu quá thì những bạn mà không phải là kỹ thuật á, thì các bạn không biết. Nói sơ sơ thôi. Thì cái chỉ số B trên E này là cái chỉ số xuất xưởng, và nó cũng gọi là cos phi nữa. Thì công thức tính đó là B bằng UI cos phi, đó là công suất phản kháng. Thì khi các bạn tính công suất á, là B bằng UI thì đã ra là cái công suất tiêu thụ của mình rồi. Thì bây giờ bao nhiêu mAh các bạn nhân vô đầu vào, cái này là dòng nè, các bạn nhân vô điện thế là nó ra công suất rồi. Rất là dễ tính hơn các bạn ha. Mình không phải là một giáo viên, nhưng mà mình cũng muốn truyền đạt cho tất cả các bạn để hiểu được. Nếu các bạn là người mới thì các bạn hãy vui lòng đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hơn. Video này cũng sắp kết thúc rồi. Một điều tôi đúc kết ở lại đây là tất cả các mạch nguồn các bạn có thể chế được